Mọi người đều bảo là ok, ăn nhiều protein để giúp cho cơ thể nó khỏe hơn. Nhưng mà khỏe như nào, đo ra sao thì gần như là họ không có cơ hội để họ làm điều đó. Một người khỏe mạnh thì người ta có 1000 điều mơ ước, nếu muốn mua Vâng. nhà, mua siêu xe, muốn đi Dạ. làm. Thế Đúng nhưng rồi. mà người ốm thì chỉ có một điều mơ ước duy nhất thôi. Đúng rồi, em sốt rét ác tính từ hồi em 6 tuổi, là lớp 1. Ông em phải đào những con giun để nấu lên cho em uống, và những cái cợn con giun đó em cảm thấy rất là sợ. Từ bé mình đã có những cái trải nghiệm nó khác người bình thường. Mình cảm thấy ok, cuộc đời mình không còn gì nữa. Xin chào các bạn đến với chương trình Gen Health Podcast. Mình là Linh, founder của Naturic, và khách mời của chương trình hôm nay thì có lẽ chắc cũng không cần phải giới thiệu nữa. Nhưng mà những ai mà chưa biết đến Phan Bảo Long thì hôm nay là mình có kiện tướng thể hình quốc gia Phan Bảo Long và cũng là giảng viên của trường đại học Y Dược Đắk Lắk nhỉ, Long nhỉ? Tây Nguyên. Ngoài ra Long thì đối với mạng xã hội và những bạn nào mà muốn giảm cân thì chắc là quá quen thuộc rồi. Dạ. Founder của Bái Béo. Chào mọi người ha, chào mừng mọi người đến với kênh podcast của anh Linh cũng như là Gen Health. Nói về em thì cũng không có gì đặc biệt, chỉ một vài các cái điều mà nó xảy ra trong cuộc đời của mình nó quyết định dẫn dắt mình đến hành trình ngày hôm nay. Từ bé em đã có những cái bệnh lý rồi, bệnh lý rất là nhiều. Em bị sốt rét ác tính, sau đó là em bị viêm gan B. Thì những cái trải nghiệm mà mình được đối diện với cái sự khó khăn trong bệnh lý đó giúp cho mình tìm ra cái con đường của mình nó khác hơn mọi người. Và em đến thời điểm này, năm nay em 37 thì em cảm thấy cái việc xảy ra đó nó xứng đáng xảy ra. Và nó cho mình cái cách để mình tiếp cận với cái sức khỏe nó khác mọi người. Mọi người đang có sức khỏe nhưng họ sẽ tiêu dùng nó. Đúng không? Còn em thì lại khác, em thì là khi mà em mất sức khỏe thì em phải vun đắp nó. Cái sự tiếp cận khác nhau. Chính vì cái sự mà vun đắp đó thì cho em chọn con đường là học y khoa. Sau đó em về trường đại học em giảng dạy. Thì khi giảng dạy thì mình được một cái deep research nhiều hơn so với mọi người xung quanh. Và cái nền tảng database của mình, có nghĩa là kiến thức của mình nó khác mọi người, nên cái quyết định mình handle xuống cũng khác. Chẳng hạn như là em có những ý tưởng về mặt sức khỏe, chẳng hạn như là về mặt chăm sóc bệnh nhân, thì em đưa ra những cái ý tưởng mà không được chấp nhận thì em quyết định rời bỏ nhà trường. Thì khi rời bỏ nhà trường thì người ta có một cái câu mà cái người mentor cho em nói rằng là mày có dám cởi cái đôi giày mình đang đi rất là đẹp, đôi giày da rất là đẹp để làm startup, làm khởi nghiệp với một dự án về chăm sóc sức khỏe cho người béo. Bệnh nó khó khăn hơn rất nhiều, vì lúc đó nhận thức của người béo họ chỉ là điều trị thôi, chứ họ không có đi vào câu chuyện là dinh dưỡng hay là vận động như hiện tại đang làm. Thì em nghĩ ok, tại sao mình không có một cái idea mình mở ra một cái Bái Béo như vậy. Thì Bái Béo đã hình thành và em quyết định chọn những case study khó nhất Việt Nam em làm. Khó nhất như các bạn đã thấy là những ca là 195, 172 và bây giờ mới gần đây nhất là 267. Và tất cả những case study đều win. Và khi mà làm được đó thì cộng đồng mạng họ đánh giá rất là cao cái kết quả đó. Thì chỉ đơn giản như vậy thôi. Và một vài thành tích liên quan đến thể thao, thực ra là cái hành trình mà em đạt được cái mục tiêu về thể thao đó thì nó cũng là cái khác biệt so với cái tương tác. Ví dụ khi em học mặt lý thuyết thì cái việc em chơi thể thao nó giúp em approve cái kiến thức đó vào và em hiểu. Ví dụ chẳng hạn là làm sao để mọi người đều bảo là ok, ăn nhiều protein để giúp cho cơ thể nó khỏe hơn. Nhưng mà khỏe như nào, đo ra sao thì gần như là họ không có cơ hội để họ làm điều đó. Thì cái môn thể hình nó giúp cho em ứng dụng được. Là ví dụ như khi em dạy sinh viên của mình về các cái chu trình chuyển năng lượng, tổng hợp protein hay là sử dụng gluco, vân vân, thì cái việc đó nó được hình thành rất là sâu sát với người tập thể dục thể thao chuyên nghiệp. Nó gọi là cái tính ứng dụng nó cao hơn, em gọi là learn to practice. Mình học nhưng mà mình hành vi, mình thực hành nó. Thì đấy là sự khác biệt của em so với các bạn ở trên thị trường. Tại sao lại là thể hình mà không phải là một môn võ thi đấu hay là quyền Anh hay gì đấy? Thực ra là em thì là có rất nhiều mối quan hệ liên quan các môn võ thuật. Ví dụ em chơi với Trương Đình Hoàng là một vận động viên gọi là King of Boxing. Hoặc em chơi với như là những cái bạn chơi võ vật như là hay là chơi judo hay là chơi MMA giống như là Hồng Sơn hay là anh Hiếu khổng lồ vật, em chơi rất nhiều anh em. Hay là trước đó em có học võ Việt Nam được 9 năm. Thì em thấy là chơi thể hình nó có một cái hay của nó, đó là gì? Khi em vào cái thị trường thời điểm rất là sớm, thì em đã may mắn là em được có kiến thức nữa. Nên khi em đọc tài liệu quốc tế, em nghiên cứu thì các cái nghiên cứu liên quan đến cơ bắp á, nó phù hợp với lại thể hình hơn. Và cái đó, chính vì điều đó nó giúp cho em học hỏi những cái sâu sát hơn. Ví dụ chẳng hạn như là cái giai đoạn chuyển hóa yếm khí, hữu khí hay là những cái VO2 max, VO2 chill, tất cả những cái đó nó giúp cho em ứng dụng nó tốt hơn. Và từ đó hay là dinh dưỡng chẳng hạn. Dinh dưỡng thì chưa có môn thể thao mà ứng dụng dinh dưỡng nhiều như thể hình. Nó uống rất nhiều thứ liên quan đến supplement vân vân. Ví dụ các môn thể thao khác mình nghe đến whey protein thì người ta chỉ nhắc đến thể hình thôi. Đúng Uống rồi. rất nhiều. Thì đấy là một trong những cơ duyên. Và khi chơi thể hình thì đến thời điểm này thì em tìm hiểu nó thì nó giúp cho em có được sức khỏe nó toàn diện hơn các môn khác. Việc anh tập luyện thi đấu nó giúp cho anh keep được cái đó. Nhưng mà sau đó thì nó vẫn giúp anh keep được thời gian dài hơn. Các môn khác ví dụ như boxing đi, anh không thi đấu nữa thì khi anh tập luyện ở cường độ mà thi đấu thì anh không có cái feel ở đó nữa. Còn trong thể hình thì nó vẫn giúp cho mình có một cái lifestyle nhất định.
chuyển dịch từ việc mình chơi chuyên nghiệp một hardcore chuyển sang một cái lifestyle thì nó giúp cho mình cảm thấy con người mình tự tin hơn. Tại vì cái mặt shape của nó, cái shape của cái hình ảnh của thể hình nó giúp cho mình đạt được nhiều cái quality hơn, nhiều chất lượng sống hơn so với các môn khác. Và bây giờ nghiên cứu về lão khoa nữa thì cái việc mà mình tập thể hình á, nó ví dụ tập HIIT đi, nó giúp cho mình nó tăng được cái gọi là nicotinamide, adenosine, dinucleotide. Thì cái chất đó hiện tại là khi tập luyện như vậy thì nó giúp cho cái ti thể nó tốt hơn, khác với tập hardcore. Hardcore nó sẽ già hơn, thì nó hiệp đồng với nhau. Em cảm thấy những cái lựa chọn của mình á, có một cái câu người ta gọi là lựa chọn đúng hơn nỗ lực, thì em luôn lựa chọn đúng từ ban đầu. Nhưng mà đôi lúc em cảm thấy những cái lựa chọn đúng đó nó may mắn, rất là nhiều may mắn phù hợp với lại cái sự phát triển hiện tại. Người ta bảo work smart và don't work hard, đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Đó thì đó, cái một vài cái điểm đó em có thể chia sẻ với anh. Mình có thể tìm hiểu sâu hơn, nhưng mà ý em thấy là cuộc đời em cảm thấy là tất cả mọi điều xảy ra với mình á, nó xứng đáng xảy ra và cảm thấy nó được sắp đặt để mình chọn cái sứ mệnh hiện tại mình đang làm. Người ta hay nói là sức khỏe là vàng nhé. Thế nhưng mà một người khỏe mạnh thì người ta có 1000 điều mơ ước, muốn mua nhà, mua siêu xe, muốn đi làm. Thế nhưng mà người ốm thì chỉ có một điều mơ ước duy nhất thôi. Đúng rồi, chính xác. Thế thì Long là đã trải qua cái đó rồi, đúng không? Dạ, đúng rồi. Từ những căn bệnh thì có phải đấy là cái kinh nghiệm bản thân mà giúp Long nhận ra được là sức khỏe là cái quý giá nhất đối với con người không? Anh cái hình dung là như này, khi mà người ta bệnh, người ta lên giường á, xong người ta sẽ nghĩ hai thứ. Người ta nghĩ là lúc người ta chạy, nhảy, đạp xe, có những cái hoạt động như vậy, rồi gặp gỡ bạn bè rất là vui vẻ, là cái hình ảnh lúc đó họ đang nằm trên giường. Còn em lại ngược lại, em là khi em chạy, nhảy, vui đùa thì em nhìn là hình ảnh lúc hồi xưa em bệnh. Nó khác nhau hoàn toàn. Là em cảm thấy là khi mà em bệnh rất sớm như vậy, em sốt rát ác tính từ hồi em 6 tuổi, là lớp 1. Thì sốt rát ác tính em nhiễm hai chủng luôn. Thì có tất cả những cái khung cảnh lúc đó nó rất là rõ ràng trong não em hiện tại. Ví dụ ông em phải đào những con giun để nấu lên cho em uống, và những cái cợn con giun đó em cảm thấy rất là sợ. Có nghĩa là từ bé mình đã có những cái trải nghiệm nó khác người bình thường. Rồi cộng thêm là những cái ánh mắt của mọi người nhìn vào mình, là ví dụ em bị viêm gan B đi, hồi đó nó không như bây giờ. Đó, cái nhận thức nó không bây giờ. Hồi đó kêu dùng viêm gan B sẽ bị lây, rồi không cho chơi chung, không cho ăn chung và phải ăn uống riêng, và rất nhiều thứ liên quan đến việc có gia đình hay không, hay lây cho vợ hay không, lây cho con hay không. Thì tất cả những cái thông tin em được nhận, và những cái bác sĩ recommend kêu là ok, với cái men gan 1700 của em thì tỷ lệ em chuyển sang xơ gan, ung thư gan nó cao. Và lúc đó cái nhận thức của mình nó không có mạnh mẽ như bây giờ, hay là cái sự quyết tâm ý chí của mình không mạnh như bây giờ, thì mình nghe những thông điệp đó mình cảm thấy ok, cuộc đời mình không còn gì nữa. Thì nó deep cho mình rớt xuống. Và khi rớt xuống như vậy mình bảo ok, em đã khi em rớt xuống thì em chơi đủ thứ. Em chơi để em cố gắng là ok, làm sao mà mình phải trải nghiệm tất cả mọi thứ trong cuộc đời của mình đến 25, 24 tuổi mình lên, để mình có thể đi chỗ khác. Thì khi mình trải nghiệm qua tất cả điều đó xong mình cảm thấy hóa ra cuộc đời nó cũng những cái việc như vậy thôi, và mình phải làm gì nó ý nghĩa hơn chẳng hạn. Và bắt đầu với những câu chuyện là kinh nghiệm bản thân em. Em bảo ok, tôi thay đổi, và kinh nghiệm từ đó em cảm thấy là cái việc mình thay đổi như vậy giúp cho rất nhiều người ngoài kia. Thế và em thay đổi, và cuối cùng là em nhận được giá trị nó sớm hơn. Chính xác. Nó khác biệt thôi. Đó nên là gì? Những người quan tâm sức khỏe vàng khi họ gặp problem. Đúng rồi. Vậy thì bạn có problem sớm thì đó là cơ hội của bạn. Và gặp problem muộn thì cũng đó là cơ hội của bạn. Có cái bài học sớm mà không quá trễ, đúng không? Đúng rồi, chính xác. Chứ lúc 60, 70 tuổi mới bắt đầu vỡ ra thì lúc đấy đúng, và anh có thấy là ví dụ như chẳng hạn như đơn giản lắm, ví dụ mình tập luyện để mình phát triển cái khả năng chuyển năng lượng của ti thể đi. Bệnh về ti thể rất là nhiều hiện tại, và lão hóa liên quan đến ti thể cũng nhiều. Đó thì cái việc mà khi mình còn trẻ nó xảy ra cho mình là mình có cơ hội, có thời gian để mình tiếp tục practice, mình hành động, mình thực thi nó. Thì còn đối với 70 thì nó khó hơn. Tại vì lúc đó mình rơi vào trạng thái lão hóa rồi. Đúng rồi, không còn nhiều thời gian. Đúng rồi, mình còn thời gian bây giờ để mình có thể triển khai cái việc đó. Có nghĩa là bản chất của sức khỏe chính là thời gian. Và mình có chiến lược cho nó. Nhưng mà mọi người đều có sức khỏe là cái thứ gì đó tôi có sẵn. Vàng nó cũng cần thời gian để tích lũy. Đúng rồi. Em nghĩ như vậy. Và tài sản thì mình cũng phải chăm chu, mình cũng phải build nó lên, chứ không phải là cứ dùng vô tội vạ. Health thì anh hiểu không? Định nghĩa health thì nó là hiện tại đang là một định nghĩa là liên quan đến khá nhiều về nền tảng sức khỏe. Nhưng bây giờ nó có định nghĩa khác là wellness. Thì wellness thì nó không phải chỉ câu chuyện về health, mà liên quan đến là finance, rồi liên quan đến quality, cái social, cái chất lượng cuộc sống. Đúng rồi. Chất lượng cuộc sống, chất lượng xã hội. Rồi cái quan hệ đó, rồi là tất cả mọi thứ, rồi cộng nó liên quan cả cái môi trường. Nên là bây giờ có những thành phố được chấp nhận rằng là wellness. Ví dụ như những thành phố như những cái dòng như Blue Zone đó. Hàn Quốc nó cũng bắt đầu xây dựng thành phố wellness. Hoặc là đơn giản là không gian làm việc của anh cũng là wellness. Đúng rồi. Thì bây giờ cái định nghĩa health nó lên một cấp độ là wellness rồi. Thì em nghĩ là con người họ phải hiểu được câu chuyện sức khỏe nó nằm ở cái bố cục rộng hơn như vậy. Đúng rồi. Và người ta phải có cái khả năng sắp đặt, có nghệ thuật sắp đặt. Em không uống trà sữa vì em biết là chi tiết trong ly trà sữa có cái gì. Còn người ta uống ly trà sữa vì người ta cảm thấy nó ngọt. Nó ngon, nó smoothie, nó dẻo, nó làm cho cảm giác nhai và cảm giác nuốt nó rất là tuyệt vời. Glucose nó vào và nó làm cho insulin nó bị stuck liên tục, vân vân, và làm cho tăng cái dopamine. Dopamine em chia hai loại, một cái là positive dopamine, một cái là negative.
thì cái đường đó là người tình của não. Nó chỉ là negative thôi. Nó làm cho mình thích điểm đó và nó gây cho mình là nghiện liên tục. Dopamine là một cái hormone tiết ra trong não để gây cho mình cảm giác hưng phấn và hạnh phúc. Đúng rồi ạ. Đấy, thế thì có cái positive và cái negative như là Long vừa rồi nói ấy, thì ví dụ cái mà được bên ngoài chi phối kiểu như mình chơi thuốc ấy, mình uống đường Đúng vào rồi, thì chính xác. rất là hưng phấn hạnh phúc. Đó. Thế nhưng mà còn cái dopamine, ví dụ mình đi chạy chẳng hạn, Đúng rồi. chạy thì cũng tiết ra dopamine, nhưng cái đấy gọi là positive dopamine. Nhưng mà cái hay nếu mà sâu hơn một cái, khi anh đi chạy chẳng hạn, anh tập thì ví dụ chẳng hạn như là ví dụ như anh tìm nó cạn kiệt, nó cung cấp AT, nó cần ATP nhiều hơn. Thì cần ATP nhiều hơn thì nó sẽ tiết ra, nó sẽ tạo ra AMP, đúng không? Thì AMP thì cái AMP là nguyên liệu của AMPK vòng. Thì cái AMP vòng nó tiếp tục ra NAD cộng. Thì cái NAD cộng nó được tiêu dùng trong quá trình chạy đó, nhưng mà sau đó thì cái tính tái tạo của NAD nó tăng lên tự nhiên cho tế bào. Đúng rồi, còn hiện tại mọi người đều uống cái NAD vô chẳng hạn. Thì chúng ta có hai cách để to option. Một là chúng ta có thể boost nó bằng cách chúng ta tập luyện thể thao. Hai là chúng ta boost nó bằng chúng ta add in vào. Đó thì đó là cái mindset. Rồi. Đó thì đó là cái câu chuyện của cái việc mà chúng ta có database nó là quyết định. Nên là để mà ra một quyết định đúng đắn chín chắn về mặt sức khỏe thì bạn phải có rất nhiều các dạng thông tin. Ví dụ đâu phải là bạn chỉ giỏi về mặt health, bạn phải hiểu về finance. Bạn phải học về quản lý tài chính cá nhân để bạn không rơi vào trạng thái đó. Đúng rồi. Rồi bạn phải biết là xây dựng một quan hệ tích cực. Xây dựng một quan hệ tích cực không phải đơn giản, nó là một cái skill mà cần phải có. Hoặc là bạn biết là making connection, tất cả mọi thứ đó. Hoặc là bạn có khả năng là nói chuyện trước đám đông. Rồi bạn có khả năng truyền cảm hứng, vân vân. Tất cả những kiểu đó em cảm thấy nó là một vòng tròn và tất cả nó đều liên quan đến nhau. Nhưng mọi người đều cảm thấy nó là những cái cấu phần riêng rẽ. Nhưng mà nếu mà ai biết cái base quan trọng nhất chính là health để build những cái khác. Đúng rồi, không có sức khỏe thì không làm được gì. Đúng rồi, giống như pyramid thì em base thì em nghĩ là sức khỏe là quan trọng. Béo và bệnh lý là một chuyện. Vâng. Thế nhưng mà béo về thói quen sinh hoạt là một chuyện khác. Vâng. Thế thì chuyên gia về giảm cân thì Long nghĩ là cái lỗi gì mà các bạn thường mắc phải để dẫn đến là tăng cân? Vâng. Chưa nói đến uống trà sữa. Vâng. Có rất nhiều thuyết nói về quản trị cân nặng, hay em gọi là quản lý cân nặng. Người ta là set point. Mỗi người sẽ quy định một cái set point khác nhau. Ví dụ nhiều bạn bảo em ăn rất nhiều nhưng em không tăng cân, hay là nhiều người em nhịn ăn, em không ăn cái gì cả, em hít không khí cũng tăng cân. Thì cái đó gọi là set point. Set point thì nó quy định rất nhiều yếu tố liên quan đến gen, liên quan đến môi trường sống, liên quan đến chế độ ăn, rồi liên quan đến hoạt động của cơ thể, activity. Thì với cá nhân em thì là em sẽ đưa ra những mindset như này: bạn phá vỡ một trong những cấu trúc đó thì set point mà thay đổi. Em muốn nhìn cái gì đó cũng phải có nền tảng về mặt science. Vậy thì set point rất nhiều người đã đưa ra. Vậy thì ADN của em là một bạn, gen là một phần. Vậy thì bạn hoàn toàn có biểu hiện gen, hay là người ta gọi gen biểu sinh đó, cái gen nó biểu hiện cái tính trạng nào đó. Thì ví dụ chẳng hạn như với một cái môi trường gen A này, bạn sống ở môi trường khác, ví dụ anh sống ở Đức, đúng không? Hay là anh sống Đan Mạch đi, anh qua đó anh sẽ thấy người ta đi đạp xe đạp rất là nhiều. Đúng rồi. Nhưng mà một cái gen của anh luôn, anh về Việt Nam, anh thấy mọi người đều uống trà sữa ngồi chơi không. Thì hai cái gen nó có biểu hiện gen thì cái việc mà anh ở Việt Nam sẽ tăng cân lên. Đúng rồi. Ví dụ vậy thì chỉ cần thay đổi chút xíu như vậy thôi. Bạn anh ở nước ngoài về Việt Nam, chúng nó ngạc nhiên là ôi sao các bạn Việt Nam gầy thế, thấy suốt ngày ngồi uống trà sữa, mà tập thể dục thể thao thì không bằng nước ngoài, thế sao gầy thế, trong khi người nước ngoài họ tập thể dục thể thao suốt ngày mà vẫn béo. Chính xác. Đó thì ý đó là câu chuyện là mình sẽ có 4 cái yếu tố đó, mình có thể đưa mình vào trong cái vai trò nào để mình có thể nhận định được là ok, tôi tăng cân cho lý do nào. Vậy thì việc mà tôi fix nó là ok thôi. Rồi ok, vậy thì phân tích sâu hơn từng cái cấu phần. Ví dụ anh nói về chế độ ăn, ai cũng bảo lắng nghe cơ thể để ăn, nhưng mà vấn đề là anh lắng nghe dựa trên cái cơ sở nào, hay là cái thông tin nào, hay database nào. Thì gần như mọi người đều lắng nghe cơ thể theo mỗi người cảm nhận. Ví dụ em lắng nghe cơ thể về khoa học của em, buổi sáng dậy em dậy mấy giờ, rồi em bao lâu em đói, chứ em không phải là ok 7 giờ là phải ăn. Chúng ta thấy là chúng ta cứ mặc định là sáng dậy chúng ta phải ngồi ăn, rồi trưa là chúng ta ngồi ăn, rồi tối chúng ta ngồi ăn, hoặc là đến 9 giờ đi làm công việc, bạn bè hỏi ê ăn vặt trong mày, uống trà sữa không? Tao order cho. Rồi ok, tao approve, ok mày gửi ra đi. Mày không đói không khát cũng ăn cho vui, cũng ăn. Tóm lại là không nhu cầu ăn vẫn ăn. Ví dụ như vậy. Còn em thì không, em thì sáng nay em cảm thấy cơ thể em đói không. Ví dụ sáng nay em đến chỗ anh Linh em không ăn sáng, bởi vì tối hôm qua mình đã ăn rồi, và mình cảm thấy là hôm nay mình không có đói nữa, thì mình cảm thấy cơ thể mình đói thì mình mới ăn, và mình cảm thấy là mình thực sự mình có mệt không mình mới ăn, vân vân. Sáng nay em chỉ uống một ly cà phê. Mọi người uống cà phê có thể uống cà phê sữa, cà phê muối, cà phê lung tung, nhưng mà em không, em chỉ uống cà phê đen. Nhưng mà đen của em không phải là cà phê có nhiều caffeine, em tập trung vào cái lợi ích của nó lớn hơn, đó là CGA, trong oxy hóa. Và cà phê là một nhóm trong oxy hóa hiện tại là số 1 thế giới. Nhưng mà mọi người đều thừa hưởng lợi ích của cà phê bằng cách là đẩy caffeine lên cao, đẩy hai nhịp tim lên bằng caffeine. Vậy thì câu chuyện là cái chuyện mà tăng nhịp tim đó ở hai góc độ, góc độ chủ động và góc độ bị động. Vậy thì anh muốn thế nào? Ví dụ anh chơi thể thao là anh chủ động về tăng nhịp tim, là cơ thể anh đúng đắn. Nhưng mà nếu anh ngồi không như này, nhịp tim anh tăng, bất thường.
là bất thường, và anh cảm thấy là nó xảy ra khi nào? Đó là khi anh interview, anh phỏng vấn, anh hồi hộp, anh thấy không? Hoặc là anh đứng ở trước đám đông anh hồi hộp. Thì anh hồi hộp như vậy chắc chắn là anh sẽ không thể thực hiện hành động đó được. Tại cơ thể nó bị rối loạn rồi. Vậy làm thế nào để cơ thể về bình tĩnh lại? Thì mọi người đều bảo là anh hít thở đi, anh calm down đi. Đúng rồi. Vậy thì bản chất của cái dinh dưỡng nó cũng tương tự như thế. Em lắng nghe cơ thể bằng cách như vậy, và khi mà mình hiểu cơ thể của mình thì mình sẽ cảm thấy là mình rất là tuyệt vời với nó. Em cảm thấy là nó đồng điệu, em gọi là cái từ đồng điệu. Mọi người không tách được cái phần thân và trí ra. Thực ra cơ thể của mình phải tôn trọng nó chứ. Nhưng mà có bao giờ bạn lắng nghe bằng cách bạn nói chuyện với nó không? Bạn nói chuyện với nó là ok, bạn uống một ly trà sữa, gan bạn what happened next ở trong đó, chạy gì ở trong đó. Bạn uống ly bia, ly rượu xong thì cái thận của bạn làm việc gì đó. Bạn không quan tâm, bạn chỉ biết sáng ngày mai ra bạn đi tiểu, bạn ngửi mùi kinh khủng lắm. Bạn hồi sự không sao đâu, quan trọng đâu, uống ly nước là xong. Thì bạn quá dễ dàng với cơ thể của bạn. Mọi người bảo là ông ăn ít thế ông giảm cân. Thực ra tôi ăn ít, đó là cách bạn nghĩ. Còn cách tôi nghĩ là khác. Cách tôi nghĩ là tôi lắng nghe cảm giác đói cơ thể của tôi, ghrelin của tôi, leptin của tôi, thì tôi mới lắng nghe cái đó. Rồi hoặc là đến 11 giờ tôi mới ăn. Vậy thì ok, tôi ăn cái gì đây? Ok, em sẽ lựa chọn là một chiến lược ăn giàu xơ hơn buổi trưa và nhiều nước hơn, nhiều khoáng hơn, bởi vì là cái đường ruột của em nó quan trọng hơn. Đôi lúc mọi người bảo em là ông quá kỹ tính, và mọi người để ăn gì mọi người có thể là đơn giản là ok làm tô phở. Còn em không, em là luôn luôn suy nghĩ là ok, vậy thì tôi ăn cái gì cho cơ thể của tôi nó phản ứng lại cái điều đó. Cái việc vậy thì câu chuyện là cái cơ thể phản ứng với thực phẩm nó khác hoàn toàn cái chuyện bạn chỉ nghĩ là calories. Và mọi người bị quy định bởi calories. Và sáng nay luôn, đến ngày hôm nay, sáng nay em bật ra cái chương trình mà thời sự, họ nói luôn, họ viết cái test rất là nổi trên đó, bây giờ vẫn đang còn, đó là báo động về béo phì trên toàn thế giới, SOS. Và với một cái bài gần đây là của Thông tin Chính phủ nói rằng là cái việc mà thừa cân béo phì đây bây giờ là không phải chỉ đơn giản là chúng ta nói nữa, mà chúng ta phải có chiến dịch hành động. Đúng rồi. Thì em may mắn lại câu chuyện đấy, bây giờ em lại làm đấy là em may mắn lại gặp Chen. Thực ra em luôn suy nghĩ là một là bạn bị đánh lừa, có nghĩa là bạn không tỉnh. Vậy thì em hỏi anh là tại sao anh không sử dụng ma túy? Bởi vì anh có nhận thức nó quá tốt. Vậy thì câu chuyện đây tương tự như vậy. Béo phì là một loại ma túy mới đúng không? Đúng rồi, anh phải nhận thức. Vậy cái cuốn sách của em viết ra, hiện tại em có một cuốn sách là Bai Béo, em viết được cũng cách đây 3 năm, và em bán đến 180.000 bản. Thì việc đầu tiên em nói luôn đó là nhận thức. Thế bây giờ anh đi về sức khỏe của việc béo phì nhé. Vâng. Thì ngoài cái vấn đề ra là mặc quần áo nó không đẹp này, Rồi. di chuyển nó khó khăn này. Đúng rồi. Thế thì còn những cái tác hại gì cụ thể đến với cơ thể? Rất là nhiều anh ạ, rất là nhiều, nhưng mà em sẽ phân tích ở cấp độ sâu hơn. Thì đầu tiên á, nó sẽ là cái ánh mắt của mình. Về mặt xã hội thì đó là một ánh mắt phân biệt. Nên người ta bảo là người ta sinh ra một cái phong trào là anh nghe rất nhiều, đó là body shaming. Body shaming. Thì không có nghĩa là đầu tiên anh là khác biệt người khác, nhưng khác biệt ở đây là body shaming chứ không phải là một cái khen ngợi giống như là một cơ thể đẹp. Tức là ví dụ mình vào một cái cuộc họp sang trọng hay cái nhà hàng sang trọng mà mình quần áo rách nát thì cũng tương tự như là mình kiểu mình béo phì quá. Và nó khó cho mình lựa chọn. Ví dụ bây giờ một người body fit mình mặc đồ rất là đẹp, còn body mà mình bị béo thì là mình phải buộc phải mặc những bộ đồ che đi, nó bị che đi và nó làm cho người ta thiếu tự tin hơn. Ok, có những cái phong trào đưa ra là body shaming, mày không được body shaming tao, để người ta sống một cuộc sống chất lượng hơn. Cái body shaming là đúng nhá, để con người họ sẽ được tự do, và chúng ta phải hiểu rằng là bản chất con người là họ luôn luôn phải được đối xử công bằng. Tức là không nên body shaming người khác. Không được body shaming người khác, nhưng chính cái người đó họ phải hiểu được câu chuyện đó. Có nghĩa là có những phong trào được tạo ra để bảo vệ họ, đúng đắn. Đó là một nhé, đó là một về vấn đề về social, quan hệ, mối quan hệ. Cái thứ hai em đi sâu hơn một tí, đi về cái sức khỏe bên trong. Vậy chẳng hạn như là họ sẽ bị là huyết áp cao, tim mạch, rối loạn chuyển hóa, tiểu đường, rất nhiều thứ liên quan. Nhưng đó chỉ vấn đề về hay là gan nhiễm mỡ, hoặc là có thể là gây ra những vấn đề liên quan đến là anh có thể Covid vừa rồi người ta nói là những người thừa cân béo phì ấy thì họ sẽ có tỷ lệ tử vong cao hơn so với những người mà sức đề kháng thấp hơn. Tại vì người ta béo mà. Đấy, thì đấy là một trong những cái thống kê mới, và đó là một. Rồi có thêm một cái nữa em rất thích cái chuyện mà đi nhìn sâu hơn này, là nhìn ở cấp độ tế bào. Cấp độ tế bào những người béo như này, ví dụ mọi người đều quan tâm đến tế bào cơ, tế bào não và hay tế bào thận nó nhiễm mỡ, nhưng mà em quan tâm tế bào não. Thì những người béo thì cái não của họ sẽ suy nghĩ khác, có nghĩa là họ sẽ chậm hơn. Anh sẽ phản ứng với họ, anh sẽ thấy họ đi đứng chậm hơn mọi thứ. Anh bước lên một cái cầu thang thì với anh em mình thì anh em mình nhảy nhót phản xạ vân vân, còn người béo thì họ sẽ không, họ sẽ rất là sợ cái chuyện họ sợ bị té, họ bám vào cầu thang. Thì đấy là một trong những cái phản ứng, và cái việc đó nó tạo ra một cái trí nhớ chuyển hóa lâu dài, thành thói quen rồi ha. Thành thói quen. Và đặc biệt hơn nó khó khăn hơn, tại vì em làm những ca sau 1 năm là giảm được hơn 130 cân 1 năm, và em thấy là cho dù họ có 90 kg đi, so với 267 kg họ vẫn đứng 90 kg đó họ vẫn bám cầu thang. Thì đấy là một trong những cái mà em nghĩ rằng là
nó sẽ ảnh hưởng lâu dài hơn so với cái việc là xử lý về mặt chức năng, mặt sinh lý. Não bộ nó rất khó. Ví dụ chẳng hạn như những người có vấn đề cân nặng họ không gì dám đi lùi. Mọi người đều quan tâm đến, anh nhớ là khi mà chúng ta chơi chạy bộ có chiến lược thì chẳng hạn như chúng ta chơi trail đi, chúng ta chạy tới, nhưng mà khi có những cái trường hợp chúng ta phải đi lùi để chúng ta cân bằng lại não bộ của mình. Đó thì đấy là một hình thức đi lùi, là một hình thức recovery của cơ thể. Giống như tương tự giống như cái mắt cũng vậy. Mắt chúng ta hay nhìn điện thoại như này là chúng ta nhìn tiệm cận gần. Vậy chúng ta phải có những bài tập để nhìn ở xa, để tiệm cận xa. Thì đó là một sự tôn trọng với đôi mắt của mình. Nhưng mà mọi người đều không ai hiểu hết. Vậy thì tương tự như vậy, béo phì cũng thế. Vậy thì bạn phải có những cái thay đổi để bạn giải quyết vấn đề bệnh lý của bạn. Nhưng cái não bộ quan trọng hơn. Đó nên là em giải quyết vấn đề người béo phì, em giải quyết cái não trước. Rất là may mắn hồi em đi Đức thì em có gặp một bà giáo sư chuyên về não bộ của người béo. Bà có phân tích, bà nói là người béo cái độ nhạy của não bộ họ kém hơn. Và chính vì thế cái việc họ ra quyết định sẽ kém hơn. Nên họ dễ dàng, ví dụ chẳng hạn như em với anh ra quyết định rất dễ về món ăn chẳng hạn, nhưng họ ra quyết định khó hơn. Nên là nó giống như là hòn tuyết lăn, nó càng ngày càng rắc rối hơn. Càng ngày rắc rối hơn. Rồi cộng thêm nữa là với nam giới thì là liên quan chức năng sinh lý, nữ giới chức năng sinh lý, và anh có thể quan sát những cái nghiên cứu rất rõ đó là những người thừa cân béo phì dễ bị buồng trứng đa nang hơn. Rồi tiếp tục nam giới thì những người có béo phì thì lượng testosterone rất thấp, yếu sinh lý. đó đúng, nó hàng loạt các thứ liên quan, rồi chưa kể liên quan đến gút, rồi rất nhiều thứ liên quan. Vậy thì em nghĩ rằng ở đây là chúng ta phải hiểu rằng là nó là một béo phì, nó là tổng hợp của tất cả những thứ ở trong đó. Thì ví dụ anh nói là có nhiều đứa bạn nó ăn uống Thoải mái. một suất 2 thực phẩm, ăn kiểu gì cũng ăn mà nó không béo được. Trong khi đó mình thì đếm calorie mà mình không cẩn thận một cái là mình lên cân ngay. Vâng. Đấy. Thì ở đây anh có thể thấy như này, có hai hoạt động. Ví dụ chẳng hạn như người ta ăn đúng không? Là một hoạt động. Có hoạt động activity của họ nữa và hoạt động không activity và tốn năng lượng. Thì anh có thể thấy là có những hoạt động chỉ cần hoạt động cơ bản thôi, hay là BMR ha, Basic Metabolic Rate là chuyển hóa cơ bản. Có những người có chuyển hóa cơ bản cao, những người chuyển hóa cơ bản thấp. Thì cái chuyển hóa cơ bản liên quan đến gen nữa. Rồi có một cái thứ này nữa rất hay. Nó cũng đến tuổi tác nữa. Đúng rồi, liên quan tuổi tác anh, ví dụ lượng cơ anh thấp hơn, vân vân. Rồi cộng thêm nữa thì mình chỉ cần lấy một cái kiến thức đúng đắn, mình phân tích tất cả mọi thứ khác nó đều ra được vấn đề. Chẳng hạn như là anh hình dung là như não bộ là một nhóm tế bào sử dụng năng lượng rất là nhiều. Trọng lượng của não bộ thì 5 đến 7% thôi, nhưng mà nó có thể tiêu hao đến 30 đến 35%. Anh làm việc nhiều, anh làm việc nhiều, anh suy nghĩ nhiều, anh luận nhiều thì là anh sẽ tốn rất nhiều năng lượng cho nó. Nên nhiều người họ chỉ cần, anh có thể thông qua một cái ví dụ đơn giản là đánh cờ tướng. Anh có thể, người ta bảo là đánh một trận cờ tướng nó căng thẳng á, thì hai cái cờ thủ đó họ đều giảm cân. Cân trước và cân sau để giảm cân, tại họ quá tập trung, mà đến khi anh có để không? Anh tập trung anh có muốn ăn nữa không? Đến lúc anh tập trung đến mức anh không muốn ăn luôn cơ. Anh cảm thấy là nó no rồi. Cơ thể mình rất thông minh ở điểm đó. Anh ăn xong anh buồn ngủ không? Có. Đó, thì đấy là câu chuyện có nghĩa là glucose nó tăng lên. Nếu mà ăn no quá thì sẽ buồn ngủ. Nên là căng cái bụng trúng nhắm mắt mà. Đây là chúng ta sẽ ăn bụng căng ra và cơ thể sẽ rơi vào trạng thái muốn nghỉ ngơi. Đó thì đấy là một trong những cái mà giống như cơ chế chúng ta hình dung khi anh làm việc thì não bộ sẽ làm việc nhiều hơn và nó tốn nhiều năng lượng hơn. Anh nghĩ đấy cũng là lý do mà tại sao phương Tây người ta cứ sau một bữa ăn, mà nhất là Ý, sau bữa ăn là họ làm luôn cốc espresso. Đấy, để là nó cân bằng lại, nó đẩy họ đẩy cái năng lượng lên để tiêu hóa. ngủ. Đúng rồi. Đấy, họ không ngủ trưa. Vâng. Mà cách đây bắt đầu 6 tháng trở lại là anh chú ý về cái cường độ ăn trưa hơn. Thế trước đấy cứ nhận ra là ăn trưa mà đói mà ăn cho thoải mái ấy, thì nó rất là buồn ngủ. Và nó có hiện tượng gọi là brain fog. Đúng rồi. Đầu óc nó lờ mờ, quyết định nó không rõ ràng. Đối với những người mà họ hoạt động não bộ nhiều á, thì mình hỏi nó là ok, cái hoạt động não bộ thì nó cần năng lượng gì? Nó khác hoàn toàn, năng lượng của não bộ nó khác hoàn toàn năng lượng của cơ. Mọi người đều nghĩ rằng là ok, năng lượng cơ bắp là với năng lượng não bộ giống nhau, không phải. Đều là glucose là người tình của não đúng thật. Nhưng mà chúng ta cần glucose như thế nào? Chứ không phải chúng ta đóng glucose như em nói, đóng glucose tăng dopamine lên chưa đủ. Thì cái não bộ nó cần nhiều yếu tố hơn. Nó cần oxytocin, nó cần endorphin, nó cần serotonin. Nó cần nhiều hoạt động hơn để cái não nó phấn khích hơn. Ví dụ như anh có những hoạt động hangout, đi xem phim hài đi, anh cười nhiều cũng là một trong những hoạt động tăng cái endorphin lên. Hoặc là anh yêu thương ai đó, anh có một con vật, anh có một con chó, anh yêu nó, anh vuốt ve nó thì nó cũng sẽ tăng lên những cái oxytocin nhất định. Hoặc là anh vuốt ve con mình, anh vuốt ve vợ mình, tất cả những cái yếu tố nó tăng ra cái enzyme đó, hormone đó. Thì em nghĩ là cái quản trị hormone cũng là một trong những yếu tố mà phải nói sâu hơn. Mọi người đều quan tâm đến calorie nhưng em không. Calorie nó không chỉ là calorie, nó còn là có một cái thuyết mới hiện tại, đó là cái tỷ lệ vật chất trong calorie nó quan trọng hơn. Ví dụ như một miếng bánh nhỏ này và một cái trái chuối to như thế, cái thành vật chất nó cấu tạo nên calorie nó quan trọng hơn calorie. Cái số lượng calorie bằng nhau nhưng mà calorie đến từ đâu? Đúng là chính xác, nó cái đó là quan trọng. Người ta gọi là food choice. Cái lựa chọn food nó quan trọng hơn cái việc mà bạn tư duy về calorie. Vậy thì em nghĩ rằng là ok, calorie là đủ rồi. Có nghĩa truyền thông calorie là rất đủ. Ok, calorie in calorie vẫn good, vẫn đúng. Nhưng mà bạn cần phải có một cái lớp sâu hơn.
Đó thì em nghĩ là truyền thông họ phải dẫn dắt đúng như thế. Còn họ chỉ tập trung calorie thì họ để bán những sản phẩm không đúng đắn thì cực kỳ nguy hiểm với sức khỏe. Đa phần với khán giả của chương trình thì chắc là mong ước của họ sẽ là mình muốn giảm 5 cân, 10 cân, Rất ít. 15 cân là Vâng. rất ít. Thì biết là cơ thể của mỗi người là nó khác nhau đi. Vâng, vâng. Thế nhưng mà có một vài lời khuyên nào của Long mà nó có thể chung chung và các bạn có thể dễ dàng áp dụng được không? Thì ví dụ như Long vừa nói là đói thì ăn, chứ đừng có kiểu ăn cho vui hoặc là ăn phòng hờ. Vâng. Đấy, thế còn ngoài ra còn có cách nào khác nữa không? Có một cách vô cùng đơn giản, đó chúng ta quay về với dẫn luận của ông bà. Hãy ăn theo chế độ ăn ông bà. Rất dễ hiểu. Chế độ ăn ông bà là gì? Ok, ông bà ăn mình ăn rất đơn giản. Anh có thể thấy là ông bà mình ăn xong ra đồng, ăn rất là sớm, hoặc là họ sẽ ăn rất là họ sẽ ăn khuya. Anh có thấy ông bà mình hồi xưa là chỉ ăn khoảng tầm 17 giờ tối. Em ở Nghệ An, quê em Nghệ An, và ông bà ăn 17 giờ tối, ra đồng về họ ăn xong họ đi ngủ luôn. Đúng rồi. Có nghĩa là họ sinh hoạt theo một cái trường. Nếu mọi người để ý quan tâm là sinh hoạt theo trường của vũ trụ. Ngủ lúc mặt trời lặn mà dậy lúc mặt trời mọc, đúng không? Đúng rồi, anh dậy thật là sớm. Anh dậy gà gáy nó có thể 4 rưỡi 5 giờ anh dậy. Anh dậy vào lúc đó là tất cả mọi thứ anh được tiếp nhận nó tốt hơn rất nhiều. Oxy tốt hơn, Không khí so trong mọi lành. người, không khí trong lành hơn, anh vận động thời điểm đó rất tốt hơn rất nhiều, vân vân và vân vân. Thì tất cả những cái yếu tố nó giúp cho, và đặc biệt hơn là anh ngủ như vậy giấc ngủ nó cũng tốt hơn. Thì có nghĩa là anh cái dùng là các yếu tố đó nó giúp cho chúng ta càng ngày càng chặt lại. Mình ngủ cùng với trường của trái đất. Cái giường mình đặt theo trường trái đất thì giấc ngủ nó tốt hơn. Rồi, Chính xác, tất cả những chuyên gia longevity toàn những ông đi ngủ sớm. đó thì đấy là những câu chuyện, và thì em nghĩ là như này, nó khá là đơn giản để bạn hiểu được cái mà nó cái gì nó tác động lên cơ thể chúng ta. Chính là tất cả những thứ xung quanh này. Em nhìn vấn đề đó, em không nhìn cái quá chi tiết. Anh nhìn total trước xong em mới đi đến chi tiết. Thì lúc đó giúp cho cái người dùng họ hiểu rằng là ok, không phải là calorie. Mọi người đều cắt giảm, mọi người đều muốn em khuyên một lời khuyên là ok, cắt giảm calorie đi. Cái đó không phải là cách em làm. Các em làm là em muốn cho họ thay đổi lại, và thì cái chế độ ăn ông bà đó họ rất dễ họ hình dung. Rồi anh có thể nhìn chế độ ăn ông bà như thế này. Họ sẽ trong chế độ ăn của họ luôn có rau. Và cái rau đó rất là Nhiều tốt. chất xơ. Đúng rồi, nhiều chất xơ đấy lại là nếu mà chúng ta phân tích mặt khoa học thì nó lại cung cấp cho một cái prebiotic cho probiotic. Hệ trục ruột não rất liên quan đến giảm béo, liên quan đến béo phì, liên quan đến quản lý cân nặng. Bây giờ nó đã có những xét nghiệm về bản đồ đường ruột rồi. Nó giúp ok, nếu anh có những lợi khuẩn này, anh có những hại khuẩn kia thì nó sẽ có những cái sức ảnh hưởng sức khỏe lâu dài của anh như thế nào, và người ta sẽ cân bằng lại cái đó. Đó rất là quan trọng, và vi khuẩn đường ruột nó liên quan đến hormone. Đó, nó liên quan đến việc là nó quy định lên là ok, cái việc no đói của mình cũng liên quan đến đường ruột. Vậy thì câu chuyện ông bà, anh có thể thấy ông bà hay ăn gì? Rất nhiều ăn hay những đồ muối. Những đồ muối của anh em mình, và đặc biệt hơn là như chẳng hạn như vùng em thì có là Nghệ An thì có cái câu là nhút thanh chương tương nam đàn, thì cái nhút đó cũng là đồ muối. Rồi là tương thì cũng là cái thứ được chôn dưới đất và chúng ta dùng Nó fermented, nó lên men. chính xác. Thì đấy, những cái đồ muối đó thực ra bản chất của cái việc là liên quan đến đường ruột. Đường ruột. Đó là một ý. Rồi tiếp theo là ông bà chúng ta ăn gì? Anh có thể để ý là họ ăn khoai sắn rất là nhiều. Và khoai thì bây giờ người ta ứng dụng những cái chuyện đó. Khoai là một trong những cái thực phẩm nó chỉ số GI thấp, là chỉ số đường nó thấp. Đó, GI là glycemic index, chỉ số đường nó thấp. Vậy thì khi ăn vào thì đường huyết ổn định. Tiếp theo trong khoai rất nhiều vitamin A. Đó, và khoai lang là một trong những thực phẩm nó có thực ra bản chất nó có nhiều chất chống oxy hóa lắm. Khoai lang. Vậy ví dụ như vậy thì các bạn có thể ăn khoai lang được, và nó lo lâu hơn. Đó, vậy thì rất nhiều bạn giảm cân bây giờ đang ăn khoai lang với trứng với thịt gà. Nhưng anh cứ để ý là có phải là khoai lang là như vậy không? Thì quay lại chế độ ăn ba thôi. Hãy suy nghĩ nó khá là đơn giản. Và các vùng khác thì có đồ muối, thì muối chua thì có thể là không phải là nhút, không phải là mít, mà có thể là cải này. Rồi có thể là có thể là bắp cải, có thể là bắp sú. Đó. Rồi em quan sát thêm một vài thứ liên quan đến chế độ ăn bà như sau nữa, đó là anh có thể để ý là hồi xưa làm gì có dầu ăn, đúng không? Đúng rồi. Thường là lấy mỡ lợn để chiên rán cái gì dùng và mỡ bây lợn, giờ không hãy quay lại dùng điều ăn. đó. Tại vì mọi người đều nghĩ là mỡ lợn nó không tốt sức khỏe, nhưng không đúng. Không phải, đúng rồi. Nó vẫn rất good cho sức khỏe, chỉ cần bạn lựa chọn đúng loại lợn thôi, đúng loại heo thôi. Vậy thì bạn mỡ lợn bạn xào nấu rất ok. Dầu ăn ép nóng nó không tốt sức khỏe. Chưa kể chúng ta nói đến vấn đề về đối với gen, đúng không ạ? GMO các kiểu. Nhưng mà rõ ràng là cái dầu ăn đó, cái việc đầu tiên á, khi em làm giảm béo đầu tiên em cắt dầu ăn, sau em chuyển cho họ dùng cái loại dầu khác. Đó, đơn giản thôi đó. Một chế độ ăn ông bà là như vậy. Và anh có thể thấy là nếu mà ở ngoài quê em thì nó có cái nào nó ép cái đậu phộng ra, nhưng em đã đến tận nơi cái xưởng ép rồi, họ ép rất bình thường, họ để nguyên họ ép chứ họ không có gia nhiệt để làm sao mà để biến tính dầu, làm hydration dầu đi không. Đấy thì đấy là một cái tư duy vô cùng đơn giản. Rồi một bữa ăn trong gia đình có thể thấy là rất nhiều món ăn, nhưng mà cơ bản là rau ở ngoài vườn. Đó, thì chỉ cần xoay cái con đó thì chúng ta lũy tiến lên một tiết ở cấp độ hiện đại hơn. Nhiều người bảo là tiết ông bà hồi xưa bây giờ làm sao áp dụng được. Bạn chỉ cần lũy tiến lên một cấp độ thôi. Ok, rau bạn control được nó.
đúng không? Dầu ăn thì bạn có thể control được nó, và hiện tại xu hướng thế giới nó đang là ở bên nước ngoài có một cái siêu thị gọi là Whole Foods. Whole Foods của Mỹ. Chính xác. Whole Foods là thực phẩm toàn phần và trên đó Đúng nó rồi. rất rõ là Đồ organic đắt lắm nha. organic, non-GMO, everything. Vậy đấy là một trong những cái higher của cái việc mà chúng ta chế độ ăn ông bà ở cấp độ hiện đại. Chuyên bán những cái sản phẩm không đường này, Đúng. không biến đổi gen. Không biến đổi gen, không chất tạo vị, không chất bảo quản. Đúng rồi. Đó, em ví dụ như vậy thì đấy là một trong những cái xu hướng của thế giới. Và em tin rằng là chúng ta cần phải có những cái tác động như vậy. Thì ở Việt Nam chúng ta em phải dùng cái ngôn ngữ chế độ ăn ông bà họ nhớ. Và chế độ ăn ông bà thì anh cái việc mà người ta sử dụng các loại để trồng trọt ấy, nó không giống như hồi trước đây. Bây giờ là chúng ta ra ngoài tiệm chúng ta mua hạt giống ra trồng. Nhưng xưa ông bà mình đâu phải thế. Ông bà mình lựa chọn những cái quả tốt nhất, những cái hạt tốt nhất và lấy cái vựa đó ra để trồng tiếp. Để làm sao mà họ lại không làm cho cái hạt giống đó nó bị biến đổi gen. Nó sử dụng lại cái gen đó để thuần chủng cái gen đó. Thì đó là cách tư duy của em hồi xưa. Và em quan sát ông bà mình và thấy là ok, ông của em năm 98 vẫn đang còn sống và ông rất là khỏe, ông rất là minh mẫn, trí tuệ rất là tốt, vẫn nhớ em. Rồi Tết rồi em mới về gặp ông thì em thấy là wow, tại sao như vậy? Thì mình quan sát rất là chế độ ăn. Và em có một cái thói quen rất là hay. Em gặp ai đẹp, ai trẻ hơn tuổi, em phải hỏi là thói quen của họ ra sao. Và em thấy có những cái thói quen rất chung. Ví dụ họ không tập ở cường độ cao, họ tập yoga, họ tập thiền, họ uống nhiều nước ở buổi sáng. Có những người có thói quen nhịn ăn sáng. Đó là họ nhịn ăn sáng như thực họ đang IF. Rồi họ chỉ mô tả như vậy. Họ ngủ rất là sớm, như anh nói đúng. Rồi họ không sử dụng đồ công nghiệp, di chuyển nhiều. Đúng rồi, và đặc biệt hơn có một cái hay của họ đó là cái não bộ của họ á, họ chọn tiếp cận cái tất cả những cái gì khó khăn với họ rất là nhẹ nhàng. Đúng rồi. Em thấy nó như vậy và Không stress quá. Đúng, không stress. Đó, stress là yếu tố nó làm cho gây viêm. Thì đấy là một trong những cái mà em thấy rõ. Vậy thì bây giờ mình chỉ quan sát họ và mình có thể recommend cho các bạn. Đi về những cái case study của Long mà nó extreme hơn một chút nhé. Vâng. Thì Long có thể chia sẻ là cái khó khăn của nó như thế nào và cái quá trình để mà giúp các bạn giảm cân và đến cái thành quả bây giờ so với lúc ban đầu là như thế nào? Ok, thì cái mà em lựa chọn các bạn mà có vấn đề cân nặng lớn như vậy á, thì đầu tiên như giống như em nói, đó là em luôn luôn muốn cho mọi người cái nhận thức trước. Thì đó chính là cái khó khăn nhất của em. Ví dụ mọi người đều nghĩ rằng là ok, giảm cân dễ mà, rất là dễ. Nhưng mà đây là 267 kg về con số dưới 2 con số thì đó là cái gì rất khó khăn. Nhưng mọi người đều nghĩ là nó dễ. Cắt calo được thôi mà. Thế mà lý do gì mà bạn lên đến 267 cân? Ok, 267 cân là ăn mà lên được 267 cân đâu có dễ đâu, đúng ăn anh. cả ngày. Có nghĩa là bạn ấy là bị như này, bạn ấy khi mà bạn ấy, anh có thể thói quen của người Việt Nam mình đang có là khi con cái mình sinh ra nó hơi gầy một tí là tìm mọi cách để nó béo lên. Đúng. Và bạn ấy là được một người Hoa gửi cho một loại thuốc đặc biệt là Đông y. Và hồi xưa mình rất là hay dùng Đông y cho trẻ em. Và Đông y cho em thì Đông y anh biết rồi, nó không có mang tính định lượng mà chỉ là định tính thôi, có gì trong đó thôi. Và bạn ấy ăn, bạn ăn thì là bạn ăn, sau đó bạn rất là thèm ăn. Bạn ăn rất nhiều. Trong đó nó có cái chất gì mà nó gây thèm ăn đấy không? Đó là chính là cái vấn đề em nói anh. Có nghĩa là họ không nói cho mình cái gì, chỉ một viên như vậy thôi và nhai thôi. Thì em hỏi bạn ấy là 4 tuổi bạn ấy nhai thế là từ đó bạn ấy ăn liên tục. Ăn liên tục đến khi bạn ấy có 9 tuổi, bạn ấy đã gần 100 cân rồi. Rất là to, rất là khó chịu và cuối cùng là đến lớp 6, lớp 7 nó phải bỏ học bởi vì không leo cầu thang được, không đi được. Đó thì đấy là một trong những cái. Và khi em sau này em gặp những cái người mà cố vấn cho em về giáo sư ấy, thì ông nói có thể là bị đột biến gen khi sử dụng cái sản phẩm đấy. Đó, nó bị hư hỏng một cái gen nào đó và từ đó bạn tăng cân liên tục. Vậy thì anh biết là giảm cân cho những bạn nó rất khó bởi vì là họ không phải tác động về mặt dinh dưỡng. Tại vì bạn ấy trước đó bạn ấy thử cả rất nhiều phương pháp rồi. Bạn ấy uống rất nhiều thứ thực phẩm, bạn ấy ăn cũng cắt giảm lung tung, đi tập thể thao, đâu làm đủ trò nhưng không đạt được. Thì lên em thì em phải tác động ở các biểu hiện gen khác. Đó thì em làm như vậy. Thế cái tuần đầu tiên của bạn ấy lên là như rất nào? là kinh khủng. Ví dụ chẳng hạn như là đi không được đúng không? Đi có 50 mét là không thở được. Thì việc đầu tiên em làm như này, có nghĩa là xe ô tô là không vừa. Đi máy bay rất là nguy hiểm tại vì lúc đó là anh phải nhưng là trước khi mà em chọn bạn ấy thì là em phải làm tất cả những xét nghiệm, chụp DEXA các kiểu. Nhưng mà ở Sài Gòn không ai làm được. Tại vì bạn ấy quá to, không vào máy được. Rồi không siêu âm được, cái bụng quá to không siêu âm được. Chỉ làm duy nhất là chỉ làm xét nghiệm thôi. Và đo được cái nhịp tim thôi. Thì em kêu ok, nếu như vậy thì đi máy bay cũng rất là nguy hiểm, không có chỗ ngồi để vừa, rồi xe không vừa, thế là em phải mang xe của em xuống. Em mang xe của em xuống thì em phải lấy một con bán tải, em cho nhân sự viên của em xuống chợ Sài Gòn về. Ở chợ Sài Gòn làm sao mà đưa được bạn lên xe, bạn có bước nổi lên thì xách lên. Và anh biết cái seatbelt nó không có vô được. Nó không vô được, rất là vui là seatbelt không được thì mình phải dùng một cái dây mình siết vào. Mình cầm thêm một cái dây mình siết vào. Rất nhiều cái thú vị ở cái điểm đó. Nhưng mà cái điểm mà thirst quan trọng nhất á là lúc đó em đang có một cái giải đấu ở Nha Trang. Em đang tài trợ một cái giải đấu ở Nha Trang thì em bảo là thay vì bạn ấy về Đắk Lắk của em
thì em cho bạn ấy Nha Trang. Thì em suy nghĩ là làm thế nào để cho bạn ấy có cái trải nghiệm được sống nó hơn với cái việc là giảm cân. Thì em cho bạn đi Nha Trang, thì bạn ấy lần đầu tiên đi Nha Trang nha, và xe từ Sài Gòn đến với Nha Trang luôn, đi cao tốc. Thì là xe Nha Trang thì em cho bạn ấy, em cũng muốn xem bạn ấy ngủ như nào. Thì tối đó là ngủ ở một khách sạn và em phải cho một người ngủ cùng, và người ngủ cùng là em nói là quay lại cho anh tiếng gáy, quay lại cái tư thế ngủ, tất cả mọi thứ em vẫn còn video ở đây. Và bạn ấy ngủ không giống người bình thường, bạn ấy không thể nằm ngửa như vậy, bạn ấy sẽ phải cái bụng bạn ấy rất to, bạn ấy phải xoay ngang qua đây. Mà anh nhớ em cho anh xem sleep score là tầm 32 đúng không? Điểm rất thấp, không, điểm đầu tiên chỉ có 6 thôi. 6 điểm ngủ nhé, để khán giả không biết là điểm thì kéo từ 0 đến 100. Thì thường mà mình ngủ cái giấc ngủ của mình, bạn nào ngủ tốt thì thường nó tầm độ 70, 75, 80 đến Đúng 90. rồi. Đấy thì sleep score mà 6 tức là ngủ coi như là không ngủ luôn. Không ngủ. Và bạn ấy ngủ như này ạ, bạn ấy không giống như mình, từ cái này quá to. Thì cái này bạn ấy phải gác lên một cái, thay vì gác lên gối thì bạn phải gác lên thành này. Cái đầu bạn ấy sẽ có một vết chám ở đây. Là kê lúc nào kê như thế đấy, và không thay đổi được tư thế. Thì anh nghĩ trong một giấc ngủ anh hay thay đổi tư thế rất nhiều. Đó, thay đổi tư thế đó là một cái rất là quan trọng. Bạn ấy bị cái đó. Và em bảo này không ổn rồi, và em rất là sợ cái việc ngưng thở khi ngủ. Bạn ấy có hội chứng ngưng thở khi ngủ. Là anh hình dung là khi mà mở quá nhiều nó sẽ đè đến các cái tổ chức liên quan đến hơi thở, và bạn ấy gáy và khó thở. Thì trước đó em phải nhận một cái ngưng thở khi ngủ rồi. Đấy thì là nguyên 10 ngày đầu tiên là em phải cử người ngủ cùng. Ngủ cùng, và em nói thật với anh là trung tâm của em đối diện bệnh viện. Em phải chọn đối diện bệnh viện, và cái nơi bạn nhân ở đối diện bệnh viện luôn. Tại vì là mình làm một cái cây này khó như vậy, vậy thì nếu bạn ấy có vấn đề gì thì tổ chức mình tan rã. Rất là đối diện với hai cái góc độ. Và cái chuyện em đối diện nhiều rồi, cái giống như em đối diện chính với sức khỏe của em vậy. Vậy thì ok, mình phải quyết định làm để làm gì, để cho cộng đồng thấy được là cái việc béo bạn không nên béo nữa. Và em muốn làm một cái điều đó là muốn truyền cảm hứng cho các bạn, chứ không phải là để các bạn lên em giảm béo. Tại vì một ca đó là em đã bạc tóc rồi, em là mệt mỏi rồi. Rồi em ngủ cùng để em đánh giá xem, và để ngủ cùng mà để đánh giá thì đâu phải mình được ngủ, phải quan sát bạn ấy ngủ. Và lâu lâu mình thức dậy xem coi là bạn ấy có gáy không, này kia không. Và bọn em phải đo Holter điện tim liên tục. Đo Holter là anh biết là ở Việt Nam để đo Holter được phải là bác sĩ chuyên gia về tim mạch. Thì rất là may mắn là khi em làm những ca này thì có những bác sĩ đầu ngành Việt Nam hỗ trợ, và họ đưa cho em những nhận định để em làm. Ví dụ chẳng hạn như ông hỏi là Long, một tháng giảm 15 cân như vậy thì nó đi đâu, mở đi đâu? Thì đó là một cái câu hỏi, nếu mà anh hay để người ta giảm một tháng 1-2 cân thì còn nói được là thông qua đốt năng lượng rồi vân vân, nhưng 15 kg đi đâu? Thì bọn em phải siêu âm cái túi mật, tại vì nó sẽ qua đường mật, nó đào thải ra ngoài. Vậy thì việc siêu âm đường mật nó quan trọng không? Quan trọng. Vậy thì cái kích hoạt cơ thể như vậy thì các cái yếu tố khác nó có gây ra rủi ro hay không? Rồi tim thì là bị lốc, như em nói nó bị chậm tim, nhịp tim bị chậm. Rất nhiều yếu tố đó thì em cảm thấy rằng là thực ra bạn này đã có liên hệ với em trước đó khoảng 1 năm rồi. Thì em cứ suy nghĩ là thực ra là mình giúp bạn này vì quá khứ mình đã gặp chuyện đó. Em muốn là một cái con người họ bị như vậy, họ xác định là chỉ cần 5 năm nữa thôi thì cái khung xương nó không đỡ nổi, rồi cái gan nó chịu không nổi. Mà sau khi mà bạn ấy giảm cân, siêu âm gan lại mới bất ngờ là gan bạn ấy to gấp 3 lần bình thường, rất to. Tại vì gan nó phải tăng lên để nó phù hợp với cái 267 kg đó. Thì bây giờ em mới thấy cái gan, tại vì bây giờ mới thấy siêu âm mình ạ. Bây giờ mới thấy, trước đây là không thấy, thì nó to quá. Thì đấy là một trong những cái yếu tố. Thì cái cơ bản mình giúp bạn ấy vì mình muốn, một là mình chinh phục thôi, chứ không phải là cái câu chuyện là, mặc dù rất nhiều rủi ro nhé, có những cái em không biết. Trong một cái từ gọi là không biết gì cũng tiến ấy, là em là người như vậy. Em không biết gì, trong cái hành trình đó em cảm thấy em được khai phá bản thân mình. Thì gọi là pioneer đi, tại Đúng rồi. vì đường không có thì mình phải đi thì nó mới Đúng rồi, có. mình đi xong mình học nó, mình Đúng học rồi. nó, mình cải tiến nó, và cuối cùng là được như bây giờ. Thì và cuối cùng là gì? Em muốn cho mọi người thay đổi nhận thức đó, chứ không phải là em muốn mọi người để mọi người lên mua sản phẩm của em hay dịch vụ của em. Cái cơ bản là em thấy cho mọi người thấy là ok, họ làm được thì bạn làm được, và bạn nhân này bây giờ trở thành một nhân vật truyền cảm hứng. Thì đấy là một trong những cái em mong muốn, và cái bạn đấy bạn có giá trị hơn trong xã hội. Vậy thì bản chất anh có thể thấy như này, một con người họ rơi vào một trạng thái như vậy thì họ sẽ bị gây ra một cái em gọi là hệ lụy cho xã hội. Và hệ lụy đó không phải cho bạn ấy, không phải cho gia đình bạn ấy, mà cho tất cả mọi người. Gánh nặng. Ngay cả bản thân anh cũng vậy, anh em mình làm đóng thuế, đúng không? Cái thuế anh em mình làm ra, thực ra cái tiền nó sẽ đi đâu? Vậy tương tự như bạn ấy cũng vậy. Hệ lụy y tế chính là một phần mà y tế Việt Nam đang rẻ bởi vì nhà nước đang trả tiền cho y tế. Cái tiền nó đâu ra? Đúng không ạ? Cũng khố đâu ra, thì cũng là từ thuế đóng góp vào. Đúng rồi. Thì đấy là một trong những cái em nhìn góc độ vĩ mô, và em nghĩ rằng là một cái hành động của mình ngày hôm nay nó chỉ là một giọt nước thôi, nhưng giọt nước phải lan tỏa thật là mạnh. Nên là em phải thiết kế mọi thứ. Em có ca 195, em kể không hay. Em có ca 172, em kể không hay. Em có một ca 132 là bác sĩ, em kể không hay. Thế em suy nghĩ bây giờ phải làm sao kể cái ca này làm sao thật là viral, super viral, và nhờ viral này em có mặt ở đây. Thì em ngồi em kể thì bắt đầu là em kể nguyên 1 năm.
em làm đủ thứ, em phải chấp nhận rằng là có những cái rủi ro mang lại khi mình kể. Và em cứ xong bắt đầu là em phải làm đủ thứ, em đi học để em có thể kể câu chuyện hay. Thì đọc sách để tìm cách làm sao kể chuyện hay và cũng kể được như ngày hôm nay. Thế thì em bắt đầu cái chế độ tập luyện cho bạn như thế nào? Tại vì anh nghĩ là ví dụ nhá, mình mà giảm cân thì thường là ăn uống này, tập luyện dinh dưỡng, ngủ này, Rồi, thế nó nhiều cái mặt. chính Thế xác. thì em bắt đầu với bạn như thế nào? Tại vì là không phải như là ví dụ bất kể mà anh em đây mà muốn tập luyện thì mình cho Yeah. một bài tập rồi mọi người bắt Đúng đầu rồi, tập. dạ, em Bạn hiểu. thì đâu có phải là cứ lên bàn Đúng, chạy là đúng. chạy được đâu. Không, bạn ấy lên chạy là anh hình dung là một cái video đầu tiên bạn đi bộ trên máy chạy bộ ấy, Ừm, là bạn ấy không đi nổi 2 phút. ừm, Có nghĩa là chúng ta không thể nào đưa một cái activity thông thường vào, đúng rồi. một cái vận động thông thường vào. Thì cái việc đầu tiên giảm béo bạn phải nghĩ về chuyện khác, bạn Ừm, không nghĩ về activity. ừm, Tại vì em có chia sẻ là vận động với em nó chỉ chiếm 3% thôi ừm. và, dinh dưỡng chiếm 7%. Anh có nhớ ở nước ngoài những cái trường hợp thế là họ cho xuống bể bơi. Đúng rồi, em cũng vậy. Ờ, Thì em kể tại sao lần đầu tiên em chọn bể bơi. Bể bơi là nó nâng người lên, đúng rồi, nó giảm tải. giảm tải cột sống, áp lực. Tại vì Ừm, thực ra bạn ấy đã bị thoái hóa cột sống rồi, với ừm, cân nặng đó thoái hóa cột sống cổ lưng rồi, thì ừm, bạn ấy không thể nào mà anh hình dung là với cái trọng lượng cơ thể đó nó đổ ra phía trước như vậy, ừm, mình đưa bất kỳ một cái tư thế nào vào thì nó cũng gây tác ra áp ừm, lực tất cả các vị trí, áp lực đúng rồi. lên hơn nữa. Đi Ừm, bình thường nó đi thẳng là không vấn đề, còn mình tập mình đổ mà, tất ừm. cả mọi thứ thì bắt đầu em đưa xuống nước. Chứ mình chống đẩy bình thường tầm 67 cân, 70 cân, bạn ấy chống đẩy là 200 bao nhiêu cân đấy Đúng thì làm sao rồi, mà chịu squat nổi. cũng vậy ạ. Ví dụ Ừ, chẳng hạn thì bạn ấy sẽ xuống nước, em cũng đưa xuống nước, em đưa xuống nước cho hoạt động nước và đầu tiên nó chỉ là em gọi là khuấy nước thôi. ừm, Và nhiều người họ không tập một thứ, đó là khi dưới nước thì em tập một cái thứ cho bạn đó tập hơi thở. ừm, Thời gian đầu thì là anh có thể hơi thở của mình gần như không thể quan sát, trừ trường hợp mình để tay lên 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 miệng của ừm, mình, hai là mình để tờ giấy lên, mình thấy ừm, nó di chuyển. Vậy thì em mới suy nghĩ, tại vì em đi thiền, em học thiền ừm, và em thực hành thiền thì em thấy rằng là cái việc mà đưa hơi thở vào để bạn ấy dài hơi thở ra rất quan trọng cho chuyển hóa oxy tại phổi. ừm, Thì em mới quyết định đưa xuống nước và em nhúng đầu bạn xuống nước. Và thời gian đầu thì bạn ấy sẽ thở, bạn ấy thở rất nhanh, bong ừm. bóng đẩy ra, không thở được như mình. Bây À, giờ không hơi nó không dài mà chứ ngắn không hả? dài và không thở li ti được, không À, kiểm soát được hơi thở. Ví dụ em xuống nước đâu, anh muốn thở nhanh cũng được, thở chậm cũng được, nhưng bạn ấy không thở nhanh, thở chậm được, bạn ấy thở rất nhanh. Thì em nhớ là 11 giây, ôi, có nghĩa là đưa oxy vào phổi, đúng không? Xong anh nhớ cái bài tập này giống bài tập lúc mà Covid, ờ, đưa vào xong nín thở, thở từ từ ra, đúng không? ờ, Thì bây giờ bạn ấy được hơn 1 phút rồi, 1 phút 15 giây. ta nín thở được 1 phút. Nín thở rất sâu và anh biết không, cái chuyển hóa oxy tại phổi là vô cùng quan trọng cho chuyển hóa tất cả mọi thứ. Ờ, Thì bắt đầu là em bắt đầu đưa xuống thì cái hơi thứ hai em vẫn nhớ là bạn ấy sẽ thở là thay không phải thở bụp một cái mà thở bắt đầu em bảo là thở chậm ra thì bắt đầu thở phù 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 ra, bong ừm, bóng vận bóng lên như vậy. Vậy thì anh hình dung là dưới nước nó sẽ quan sát được bong bóng. ừm, Thì cái người coach á, người ta quan sát bong bóng đó và bắt đầu dần dần thì sau khoảng tầm 6 tháng là hơi thở bạn ấy tăng từ 45 giây lên 1 phút bây giờ là hơn 1 phút 15 giây. Và khi bạn ấy thở được như vậy, bạn ấy tập rất rất khỏe. Thì đấy là một trong những cái khi mà đa phần các bạn coach khác sẽ không để ý, ừm, và hơi thở là vô cùng quan trọng. ừm, Ngay cả cái việc mà khi mà từ việc hơi thở tập tốt, khi mình sẽ chuyển sang cryotherapy, bạn ấy ừm, có làm cryotherapy thì bạn ấy lại kiểm soát được hơi thở bạn ấy. ừm. Thì nó tất cả mọi thứ đều hiệp đồng với nhau. Nói đúng hơi thở mới đúng. Anh có nhớ cái thời gian mà hồi đấy vợ anh tập thể thao rất là căng, thì cái giấc ngủ tình cờ đấy phát hiện ra là cái giấc ngủ, cái hơi thở của bạn rất là dài và sâu, Vâng, và sâu hơn hẳn bình thường. vâng ạ. Thế Có nghĩa là thì mình chơi thể thao thì làm giấc ngủ tốt đúng hơn rồi, mà. chơi cardio nhiều thì mình thở chậm lại, tức là Vâng, mình cái lần thở ít hơn trong 1 vâng. phút, Ví dụ nhịp tim đập chậm hơn. anh có thể khi anh tham gia một cái race nào anh chạy á, Ừm, thì đến một cái cần khoảng tầm, ki-lô-mét thứ 10 đến 12 anh sẽ nghe nhịp tim của mình ừm, đập bụp bụp và anh nghe hơi thở của mình. đúng rồi, đúng rồi, Đó, đúng rồi, thì đúng đấy rồi. là một trong những cái trải nghiệm mà những người chơi thể thao chuyên nghiệp họ mới thấy được. Ừm, Đó, và khi nếu họ lắng nghe cái đó, họ sẽ bắt đầu họ kiểm soát được. ừm, Thay vì bạn chạy tiếp, nhịp tim bạn vẫn tăng thì bạn hãy chậm lại để đúng bạn rồi, điều tiết nhịp tim. Nên là bản chất là, cái đồng hồ này này, nó dựa trên cơ chế đó, đúng rồi. để làm sao nó keep được, nó keep cho bạn và ra được cho bạn cái lịch tập luyện. Ừm, Thì em cũng dùng đồng hồ, em cũng dùng Garmin cho trọng ừm, nhân. Tất cả những học viên trên em phải có đồng hồ để đo, để track hết. ừm, Không chỉ là đồng hồ này mà em còn dùng cả MyZone nữa. ừm, MyZone là một thiết bị mà ở Việt Nam ít ai dùng và ừm, em phải nhập từ nước ngoài về để em dùng cho học viên của mình. ừm, Đó, tất cả những gì em áp dụng đều là khoa học thể thao cả. ừm, Đó, thì đó là một trong những câu chuyện và ừm, đưa dưới nước xong đưa dưới nước xong bắt đầu giảm. ừm, Nhưng mà cái vận động đó là cái cơ bản thôi. Và đối với những người béo thì cái nhiệt lượng cơ thể họ cao hơn, ừm, thì xuống dưới nước họ sẽ thoải mái hơn. mát, Đúng rồi, mát và đặc biệt hơn là những người béo thì họ di chuyển rất khó, họ rất ờ, khó khăn, thì dưới nước họ sẽ thoải mái hơn. ờ, Mọi thứ đó làm cho cái họ họ thích thú hơn với tập luyện. ừm, Đó là một. Rồi tiếp theo nữa là phải song hành với đó thì cái dinh dưỡng 7% căn cho ừm, vô cùng quan trọng vô cùng luôn. Em thay đổi lại việc hệ siêu đường ruột như em nói, ừm, rồi các chế độ ăn giúp cho não bộ nó tốt hơn, ừm, chất chống oxy hóa em nạp vào, rồi là cái hệ vi sinh đường ruột ừm, dùng cái con chủng nào, cái đó chi tiết quá rồi. Thế mà trong thời gian đầu bạn đói liên tục thì em làm thế nào? Đấy, lấy câu chuyện đó liên tục và mọi người nghĩ là ví dụ giảm béo đi, mọi người đều nghĩ Ờ, là ăn ít lại, đúng không? Không, ờ, anh ngày 8 8 bữa, 8 cữ để em đo như này. Đầu tiên là sáng là 7 giờ bạn ăn,
Nhưng mà rõ ràng là ở Sài Gòn nhé, bạn ở Sài Gòn thì 8-9 giờ bạn mới dậy. Ok, vậy thì em bảo là ok, ở Đắk Lắk 5 rưỡi dậy rồi. Thì gần như 5 rưỡi dậy là cái gì rất khó khăn đúng không ạ? Nhưng bây giờ bạn ấy dậy 5 rưỡi, 5 giờ bạn dậy thường xuyên. Bây giờ là hiện tại như vậy. Và em tập cho cái việc dậy giống như em nói, dậy lại theo cái năng lượng của vũ trụ, năng lượng của cái trái đất này. Và bạn ấy dậy xong bạn ấy đi cardio, sau đấy ăn. Thì cái việc mà cardio đến ăn á, nó cũng rất quan trọng. Và em có một người giáo sư đang cố vấn cho em là ông Vũ Công Lập. Anh có biết là ăn á, là phải có nghi lễ trước cho ăn. Nghe rất lạ không? Nghi lễ cho ăn là gì? Anh phải chuẩn bị cho cái nhóm gọi là nhóm cơ quan để nó tham gia vào digestion and absorption, là hấp thu và tiêu hóa. Dạ dày là quan trọng, gan quan trọng. Vậy thì sẽ có một hành vi, ok, bác Lập bác thực hành bằng cách là bác đi bộ. Bác đi bộ trước ăn 15 phút. Em cũng được ông chia sẻ xong thì em về em làm đúng như vậy cho trọng nhân. Đó là một. Còn Tại thời sao điểm lại đi bộ trước khi ăn? anh hình dung lại khi anh ăn đúng không? Anh phải huy động lượng máu đến gì? Đến dạ dày của ông để nó bóp. Vân vân và nhịp tim nó sẽ tăng lên trong đấy cho anh ăn thử đi. Anh thấy nhịp tim nó sẽ tăng hơn bình thường. Các hoạt động của cho ăn uống nó cũng cần đến năng lượng cơ thể. Quá trình hấp thu cũng cần năng lượng cơ thể, quá trình tiêu hóa cũng cần. Vậy thì trọng nhân thì đời điểm đầu là em đo là em ăn buổi sáng xong, em cho Nhân ơi em quan sát đến khi nào em đói thì đến bảo anh ơi ăn xong 1 tiếng đói rồi. Gì mà đói nhanh thế? Xong em phải cho ăn tiếp. Như vậy em sẽ không cho ăn bữa ăn giống bữa ăn chính, mà em sẽ ăn những bữa phụ có hàm lượng xơ cao để bạn ấy no hơn. Đó, ví dụ như Sulit Fiber và Isolate Fiber là chất hòa tan em đẩy vào. Bạn có thèm không? Bạn có bảo là anh Long ơi cho em đi một cốc trà sữa hay Có chứ, là anh Long ơi cho em ăn thịt hay gì đấy? bạn ấy thèm đường anh ạ. Nhưng em đã thiết kế cái dopamine khác rồi. Bản thân là bạn ấy thèm đường, thèm sữa là dopamine đó. Một cái dopamine như em nói là negative, vậy thì mình sẽ thiết kế dopamine positive bằng cách nào? Bằng coach. Khi bạn ấy tập thì cái khen ngợi rất quan trọng. Con người đều thích sự khen ngợi. Thì em dùng cái coach là một bạn nữ rất là đẹp. Khác hoàn toàn. Cái này nó cũng liên quan một chút xíu liên quan đến âm dương. Ví dụ người đàn ông nó rất năng lượng rất là nhiều, bản thân người béo năng lượng rất là nhiều, nhưng họ không được giải phóng năng lượng đó mà thôi. Họ phải cần một cái thứ để họ giải phóng. Thì em mà bạn anh biết rồi, testosterone thấp. Mà đàn ông chúng ta được leader bởi testosterone. Thì testosterone thấp đâu có động lực gì đâu. Vậy thì chúng ta cần một cái yếu tố để kích hoạt testosterone. Thế là lại có một bạn nữ xinh đẹp tập cùng Rất đẹp. mà khen bạn ấy là Rồi bạn khen anh làm rất tốt, hand down, rồi là high five vân vân. Rồi có những cái touch bằng tay để giúp cho người đàn ông họ cảm nhận lại đúng là con người của họ. Thì đấy là một trong những cái điều giống như anh em mình đang cố gắng đây. Thực ra là bản chất là mình đang thực hiện cái sứ mệnh của đàn ông mình. Thực ra mọi người không nghiên cứu về quần thể thôi. Các anh có thể thấy, ví dụ chúng ta thấy là chúng ta không thoát được phần con. Những con vật nào đẹp nhất là thuộc về đực, con đực. Anh hiểu ý em không? Đẹp nhất, mạnh nhất. Đúng, đẹp nhất, mạnh nhất và họ được những cái điều mà con đực thì cũng có cái lông đẹp mà con sư tử cũng vậy, mọi thứ đều thế và nó có quyền lực hơn. Thì vậy thì đàn ông, bản thân con của Nhân cũng vậy, mình phải cho Nhân một quyền lực nhất định. Nếu mà giả sử ở ngoài kia họ coi Nhân là cái sự khác biệt và tạo ra một cái sự mất công bằng, ở trong tổ chức của em thì tạo sự công bằng. Cái đó rất quan trọng và không phải là một người mà cả một hệ thống phải làm điều đó. Em vô em gặp Nhân là đối xử như một my brother, not client. Và em nói rất rõ, nếu các bạn coi người ta là người béo thì họ mãi béo. Thì em mới định nghĩa rất rõ ở trên em, người béo không phải là người béo, người tạm thời béo thôi. Thì khi mà tạm thời béo thì mọi người trong tổ chức đều họ nhìn bằng ánh mắt khác. Thì bây giờ đó là một cái khả năng thay đổi định nghĩa. Em là người thay đổi định nghĩa. Ok, béo không phải là béo, béo họ chỉ tạm thời thôi và họ sẽ hết béo. Vậy thì các bạn phải đối xử với họ và là một người hết béo chứ, đúng không? Vẫn high five, vẫn brother, vẫn động viên vân vân. Thì cái động viên đó, cái khen ngợi đó, cái nỗ lực đó, và đặc biệt hơn có những thiết kế những điểm chạm em gọi là third point. Điểm chạm là gì? Ví dụ chẳng hạn khi người ta giảm béo đạt được ví dụ như giảm được 5 cân đi thì đó là third one. Xong đến đầu là third đó thì ai tác động? Ví dụ như bố gọi điện một tiếng, mẹ gọi điện một tiếng, anh hai gọi điện một tiếng, chị hai gọi điện một tiếng, và khi lên social thì cả triệu người vô khen ngợi. Thì đấy chính là cái push. Mà anh thấy bạn giảm cân rất nhanh và rất nhiều thì chắc là hàng tháng là bạn sẽ xem được cái kết quả, cái quá trình của mình. Bạn ấy sẽ được ngồi deal, có nghĩa là bọn em sẽ ngồi có một cái nữa, bọn em sẽ ngồi cùng với bác sĩ. Và bác sĩ sẽ khen ngợi bạn ấy. Thì tất cả những yếu tố đó nó làm ra một cái câu chuyện chung, chứ không phải chỉ một câu chuyện riêng. Em thấy các cái chỉ số máu của bạn thay đổi nhiều không? Thay đổi rất tốt và gọi gần như là trong giới y khoa đều phải wow chuyện đó. Không ai tin là HbA1c ổn định như vậy, không ai tin là đường máu từ 19.7 mà bây giờ về chỉ 4.8 mà ổn định luôn. Và cái từ đó ở trên thế giới nó ghi là đái tháo đường thoái lui. Mà bai béo là một trường hợp duy nhất làm được đái tháo đường thoái lui và đến giờ đường huyết vẫn ổn định. Đấy là một trong những cái mindset mà rõ ràng em đi từ ban đầu là em đi từ cái base đó, em đi từ chuyển hóa, chứ em không đi từ cái việc mà mọi người đều nghĩ là cân nặng. Thế trong một năm đấy có lúc nào bạn ấy muốn quit? Yes, quit rất nhiều ấy.
quýt rất nhiều. Nhưng mà khi quýt thì mình cũng phải nắm được tâm lý học. Ừ. Thì yếu tố tâm lý cũng quan trọng. Yếu tố tâm lý nằm ở chỗ đây. Có nghĩa là em xây dựng social với bạn ấy Ừ. thì em phải giáo dục về mặt nhận thức về mặt social nữa. Có người khen, có người chê, có người Chê. khen, người chê. Ừ. Thì em sẽ phải có những cái điểm đầu tiên là lúc nào cũng chê cả. Ừ. Đầu tiên là cái áp lực khi một người như vậy, trông như vậy thì Ừ. mọi người đều vô chửi nó. Ừ. Thì lúc đó là nó sâu, nó deep nhất. Một tháng đầu tiên là cái quýt mạnh nhất. Ừ. Giống như anh hình dung là ví dụ mục tiêu 10 năm Ừ. thì khó nhất là 1 năm đầu tiên chúng ta bắt đầu. Ừ. Trong 1 năm bắt đầu đó, mục tiêu của 1 năm thì khó nhất là 3 tháng bắt đầu. Ừ. Trong 3 tháng bắt đầu đó khó nhất là 1 tháng bắt đầu. Ừ. Trong 1 tháng bắt đầu đó thì khó nhất là 3 ngày bắt đầu. Ừ. Thì chậm nhất là tháng đầu tiên và 3 Ừ. ngày bắt đầu. Thì cái việc những thời gian điểm đó em phải ngồi với bạn rất là nhiều và chúng ta ngồi sâu hơn là lý do tại sao em lên đây. Ừ. Có nghĩa là mình bắt đầu từ cái why, cố gắng làm sao sâu, khai thác sâu nhất về cái why đó và đi qua cái ý thức, Ừ. đi qua ý thức hệ thông thường mà phải đi vô cái tầng sâu hơn của niềm tin của bạn ấy. Ừ. Thì mình phải khai thác cái đó và cái đó đòi hỏi cái coach nó khó hơn. Thực ra coach, anh hình dung là coach, định nghĩa coach không giống người thông thường. Coach nếu mà anh biết là thương hiệu thời trang coach. Ừ. Ví dụ ta có teaching, chúng ta có training, chúng ta coaching, chúng ta có mentoring. Ừ. Thì coaching là con ngựa trong cái hình ảnh của Cái thương hiệu đấy. thương hiệu đấy. Con ngựa đấy là có người ngồi lên. Ừ. Ví dụ đi từ A đến B, có thể anh lên tàu, anh lên train. Training Ừ. chỉ là con tàu. Thì anh chỉ lên con tàu A đến B thôi. Ừ. Vậy thì personal trainer chính là cái training đó, là Ừ. con tàu đó. Còn định nghĩa của em coach nó cũng khác. Coach là ý là anh phải ngồi trên ngựa. Anh đi đến A đến B, nếu giả sử trên A đến B gặp cái cầu bị gãy thì anh Ừ. hoàn toàn rẽ hướng để anh có thể đi Ta phải đi cùng. đi hướng khác. Thì tương tự như vậy, học viên nó cũng thế. Khi học gặp problem là bạn phải là người tìm ra vấn đề đầu tiên thông qua cảm nhận của bạn. Ừ. Nên là khi mà chẳng hạn như anh ơi em thèm đồ ăn quá, anh đi ăn ngay. Ừ. Chứ không phải là anh nghĩ là trọng nhân không uống trà sữa, thích trà sữa là uống trà sữa, thích ăn gà nướng là ăn gà nướng, thích ăn cái gì có cái đó. Nhưng tôi biết được là khi bạn ăn cái đó, bạn đang gặp vấn đề gì trong cơ thể của bạn và tôi sẽ fit cùng với bạn. Chứ tôi không phải là Cấm đoán hay là tôi dọa cấm dẫm đoán hay hả? tôi combat bạn, tôi nói bạn rất là stupid, không có làm Ờ. chuyện đó. Tôi rất là wow chuyện đó. Tôi hiểu bạn mà. Ừ. Đó và dẫn đến là tất cả những vấn đề của trọng nhân đều bạn ấy có thể nói ra được. Đó là một trong những cái mà em nghĩ rằng là nó quan trọng hơn. Ừ. Đó, người ta gọi là show coach. Nhưng mọi người đều coach về mặt hình thái thôi. Ừ. Nhưng mà bạn phải coach về mặt tâm hồn, rất quan trọng. Mỗi người đều có một khu vườn tâm hồn nhất định. Ừ. Và cái việc của mình để người ta mở cái khu vườn đó mình vô với họ rất khó. Và đây là đòi hỏi là một cái kỹ năng. Và kỹ năng này thì may mắn là em học nó. Ừ. Thực hành nó thôi. Thế cái mong ước của Long như Long cũng nói qua về cái chương trình Bai Béo là gì? Thế mình làm những cái case study gọi là rất là giật gân và rất là khó đi, Yeah. để chứng minh là cái gì đấy có thể. Thế nhưng mà anh nghĩ là có thể đa phần những người xem họ nghĩ là ok thì xem rất là giật gân. Thế nhưng mà đối với họ thì họ chỉ cần giảm 5-10 cân mà họ nghĩ trường hợp đấy là thái quá rồi. Đúng rồi, thái quá. Thế thì bây giờ mình muốn phổ cập số đông. Ừ. Thế thì là thì cái mission vision của Bai Béo là thế nào? Ok, thì bọn em như này, bọn em vẫn là câu chuyện là bọn em đi nhận thức. Ừ. Em tiếp tục là xây dựng những cái chương trình, ví dụ em có cuốn sách đó. Thì Ừ. cuốn sách đó thì là em làm theo phương pháp. Thì ước mơ của em á, nghe thì nó crazy. Ừ. Ước mơ của em là cái phương pháp đó, Bai Béo Methods đó sẽ được Bộ Y tế chấp nhận và đưa vào guideline của Bộ Y tế về việc là phổ biến cho người dân Việt Nam về sức khỏe. Em không có muốn là cái đó dành cho em, cái đó dành cho mọi người. Ok, nhưng mà cái vấn đề mà cái việc Bai Béo diet á, nó không quan trọng ở Việt Nam diet. Em muốn là mọi người thế giới hiểu rằng là Việt Nam chúng tôi là đất nước tươi đẹp. Chúng tôi sống trong một cái nền nông nghiệp rất bền vững. Và cái nông nghiệp bền vững đó nó mang lại giá trị sức khỏe cho anh. Mà cái chế độ dinh dưỡng của mình Chính rất là xác. healthy. Chính Người ta cũng nói là đồ ăn Việt Việt Nam Nam cơ rất thì là là một trong những bữa ăn rất là fresh, rất Đúng rồi. healthy. Vậy thì fresh và healthy như nào? Fresh healthy nó chỉ đến ở cấp độ là healthy thôi. Em muốn là nó phải cấp độ wellness. Vậy thì Việt Nam mình hoàn toàn có một cái sứ mệnh trở thành một cái country wellness rất là đẹp. Anh có thể nói là ví dụ anh ở Đức 24 năm thì bắt đầu cái hồi trước nhé là người Việt mình bán nhà hàng Trung Quốc tại Dạ vì vâng. không ai người ta biết đến ẩm thực Việt Nam. Vâng. Xong bắt đầu ẩm thực Việt Nam bắt đầu đi lên. Vâng, em Là hiểu. từ đó một trong những món ăn mà họ thích nhất là nem cuốn. Đó, thì anh cái Hay nhìn là gọi ra là gỏi sống. ví dụ anh nhìn miền là Nam. cái cuốn nó rất nhiều rau. Đúng rồi, rất là nhiều Và rau. ở trên thế giới này không có loại nào nhiều rau như vậy. Và anh có thể quan sát được rau mùi của nó. Những cái loại rau có mùi là chất chống oxy hóa rất nhiều. Antioxidant rất là nhiều. Vậy đấy là một hay là những cái tinh dầu đó rất là nhiều phytoplankton. Hay gọi là phytoplankton hay là người ta gọi là cái flavonoid hay là cái polyphenol rất là nhiều. Vậy thì em nghĩ rằng là cái đấy chính là keyword. Và thực ra cái ý tưởng này đến từ một người anh ạ. Ý tưởng đến một người. Nếu ai mà biết một cái người mà rất nổi tiếng, một cái ông đó là gọi là bậc thầy marketing, ông viết rất nhiều sách về marketing, thì ông về ông nói Việt Nam trở thành người ta thiên đường ẩm thực và ông nói câu là bếp ăn của thế giới. Thì em lại nói khác. Từ câu của ông bảo là không, bếp ăn thế giới chưa đủ. Bếp ăn thế giới là các bạn tới đây bạn lấy thực phẩm rồi ăn thôi và nó ngon thôi. Chúng tôi nó trở thành bếp ăn chữa lành cho cả thế giới.
nó phải đến cấp độ đó. Có thể chúng tôi sẽ đưa ra những nghiên cứu những cái thành phần vật chất trong món ăn của chúng tôi nó ở cái dạng nutritionist nào, nó giúp cho anh push về mặt healthy như thế nào, push mặt wellness như thế nào, tốt mặt social, cái soul của anh như thế nào, cái tâm hồn của anh như thế nào. Tại vì là anh biết là ví dụ tại sao là cái người mà ăn chay á, họ có cái show tốt hơn, bởi vì là họ cảm nhận được cái sự năng lượng của đồ ăn thực sự. Vậy thì bây giờ chúng tôi phải lên cấp độ đó. Thì em nghĩ là bản chất Việt Nam mình sẽ phải có một người guide cái chuyện này. Vậy đi từ bé nhé, em đi đầu tiên em đi chứng thực thôi. Em chứng thực là bai béo như vậy, nhưng em không muốn dùng từ bai béo. Từ bai béo nó quá bé. Nó quá bé và em muốn cái từ Việt Nam diet để người Việt Nam chúng ta đẹp hơn. Và ai cũng hiểu chuyện đó. Vậy thì nếu giả sử Việt Nam đặt một câu hỏi, Thái Lan là du lịch tâm linh, du lịch chuyển giới, Ấn Độ du lịch tâm linh, Nepal du lịch tâm linh, thì Việt Nam người ta đến Việt Nam vì cái gì? Vậy thì người ta phải đến Việt Nam vì cái thứ đó. Vì cái thứ đó, ok, nhìn ai Việt Nam cũng bảo wow, country tụi bay ai cũng đẹp vậy. Ai cũng đầy năng lượng vậy, ai cũng đầy healthy, ai cũng wellness vậy. Thì em muốn cái đó nó trở thành một cái thương hiệu mà người ta đến Việt Nam người ta phải làm điều đó. Và anh hình dung này, người ta đến đây không phải để người ta khai thác, mà đến đây để người ta raise, người ta nuôi dưỡng. Thì cái chiến lược nuôi dưỡng nó khác hẳn chiến lược hunting. Hunting ở đây là chúng ta cứ bào ra trái đất này ra để khai thác, và mình phải raise nó lên. Và duy nhất một thứ để raise rồi, đó là nông nghiệp. Nông nghiệp một cách đặc biệt, chứ không phải nông nghiệp chất lượng cao, nông nghiệp gì cả. Nông nghiệp hãy nghĩ ra một câu chuyện khác. Cái sự tự nhiên của vũ trụ này rất đặc biệt. Anh có thể giống người ta là bảo vệ rừng, nói câu này nghe kỳ nhưng không cần phải bảo vệ gì cả. Bạn hãy để yên cho nó để nó tự phát triển thì nó sẽ tạo ra một hệ sinh thái đặc biệt của nó. Thì đấy là một trong những cái mindset của em. Vậy thì cái câu chuyện đó mình sẽ phải ở cái podcast em chia sẻ, ước mơ của em là như vậy. Mong muốn làm sao mà cái chế độ ăn Việt Nam của cả thế giới họ biết tới. Không chỉ nem cuốn, không chỉ bánh mì, không chỉ bún phở, mà rất nhiều thứ khác đặc biệt. Việt Nam mình nếu anh đi, tại vì em là một người đi hết Việt Nam và đến ăn từng vùng miền, anh thấy là những món ăn của vùng miền nó cực kỳ đặc biệt. Ví dụ anh có thể quấn thịt, nhưng mà anh ra Nha Trang anh sẽ quấn cá. Đúng không? Vô Bình Định anh sẽ quấn đủ thứ khác. Và người Bình Định là trong bữa ăn của họ luôn có bánh tráng. Và anh có thấy bánh tráng ở đâu ngon như Việt Nam mình không? Việt Nam mình rất ngon, đúng không? Nó có thể mix với dừa, mix với hành, mix với đủ thứ. Đó, và em cảm thấy là như chẳng Việt Nam có một món rất là nổi, đó bánh tráng trộn, trên cả thế giới không ai có. Thì nó rất là ngon, anh hiểu không? Nhưng mà thực sự bản chất nó vẫn là healthy. Thì chúng ta biết cách làm nó. Đó thì em nghĩ như vậy, đó là ước mơ của em. Thế là quay về với bản chất, đúng không? Để ăn đồ Việt Nam mình cũng không cần phải trà sữa hay cái gì của nước ngoài nữa. Thế thì mình tạm thời là mình sẽ kết thúc cái phần 1 là về bai béo. Và sắp tới mình sẽ nói đến phần 2 là chủ đề là longevity. Ok, và hẹn mọi người ở phần 2. Cảm ơn các khán giả.